Lúc mới yêu Kiều. Lần hẹn hò đầu tiên chuyện tình mình sống bất trái. Lần hẹn hò đầu tiên vòng tay thật mến lấy ai. Bước chân về phía nhau, đêm mai trăng sáng trời trong. Vừa gặp mà sao anh đã anh ngóng trong đôi má em thơm. Lần hẹn hò đầu tiên em nhắm mắt đôi môi vang lời. Lần hẹn hò đầu tiên cả thế giới chỉ nhìn mỗi em. Nên vô tình phải lòng nhau. Còn bạn tôi mỗi khi chia tay người yêu be like. Mày lại đang khóc đấy à? Sao? Khóc chán chưa? Nhưng mà tôi buồn lắm mày ơi. Anh ấy dám cắm sừng tao. Bây giờ ấy, không có việc gì mày phải buồn hết. Giờ mày phải thật là đẹp. Thế thì anh ta mới tức điên lên được. Bây giờ ấy, bước đầu tiên mày phải bỏ ngay cái môi thâm kia đi đã. Cái gì đấy? Cái này là serum làm màu thâm nano AA. Cái này nó sẽ giúp mày phục hồi những cái làn da mà bị thâm đen hoặc là không đều màu. Mấy cái vùng thâm như là môi này, nách này, mụn, đầu gối, khuỷu tay đều dùng được hết. Đấy, cứ dùng thử một thời gian đi xem như nào. Giờ tao về đây. Sao? Đợt này môi thế nào rồi? Cũng mờ thâm hơn rồi mẹ ạ. Bước tiếp theo nào. Hồi nhỏ mỗi khi nhà mất điện Kiều. Làm sao mà khóc đây? Mẹ ơi, đi đảo đi dạo con đấy. Giời con này. Xin vĩnh biệt cô. Những tình huống mỗi khi rửa bát. Bố mẹ ơi, hay hôm nay nhà mình đi ăn phở đi. Được đấy, mẹ cũng đang thèm. Nhưng mà trời đang mưa mà. Thế thì đi làm sao? Thôi, ở nhà mẹ nấu cho ăn. Nhưng làm sao mà ngon bằng phở quán được ạ? Thế thì con lại chưa biết đến phở đệ nhất ngon như phở quán rồi. Đây, xong rồi đây. Con xin ạ. Con mời bố mẹ ạ. Ăn đi. Đúng là vị tươi ngon như phở quán vậy. Ăn xong rửa bát đi nhá. Vâng ạ. Em quên mất cái này, chị rửa nốt đi nhá. Cái nết của con bạn tôi mỗi khi ăn. Chợt về giữa sương mờ, rồi anh cứ như đang mơ. Ơi, ngày nào vẫn hoang sơ ai kia. Mày phải biết là đồ con bây giờ cũng không bao giờ thôi chắc phải này mà không bao giờ cái được đâu. Ủa nói chuyện tao phải như thế có những người bố như có những tao ấy chứ. Tôi trong mắt người yêu hồi mới quen. Không biết là người yêu mình lúc ngủ sẽ trông thế nào nhở? Chắc là xinh và đáng yêu lắm đây. Nhưng sự thật là bình thường thôi, bình thường thôi, bình thường thôi, bình thường thôi.
là tôi khi bị mẹ phát hiện thức khuya. Đêm hôm rồi ngủ không ngủ. Mày thích thức không? Ngủ ngay đi đấy nhá. I'm so sorry. Đây là tôi mỗi khi có xe mới. Ui anh ơi, em nhờ xíu được không ạ? Anh chụp giúp em mấy kiểu ảnh được không ạ? Ok em. Đúng rồi, tạo dáng mãnh liệt lên. Đẹp lắm em ơi. Ok, xong rồi nhá. Em cảm ơn anh.